Một cây cầu khác ở Crimea bị tấn công. Phe Nga nói đó là nỗ lực giáng đòn vào tuyến tiếp tế của Moscow. Còn như năm ngoái sau vụ cầu Kerch bốc hỏa, sau khi chỉ định Kiev là chủ mưu, Nga ùn ùn kéo tên lửa đạn dược cây sới khiến Ukraine rung chuyển. Năm nay liệu Moscow có tiếp tục tung đòn thép đáp trả hay không? Những kịch bản nào có thể xảy ra? Ở diễn biến khác, chiến trường vẫn sục sôi nhưng Nga nói Ukraine thất bại thảm hại, đang phải tái bố trí lực lượng. Tuy nhiên, Ukraine khẳng định chưa tung cú đánh thực sự, quá sớm để đánh giá chiến dịch phản công có thắng lợi hay không. Đáng chú ý, Nga cảnh báo Ukraine sắp giành lại nhà máy Zaporizhia bằng vũ lực, thảm họa hạt nhân gia tăng. Căng thẳng Mỹ-Trung leo thang, Nga chỉ trích tuyên bố của Thượng nghị sĩ Mỹ về khả năng Moscow tấn công hạt nhân vào Ukraine. Vũ khí phương Tây cấp cho Ukraine lại xuất hiện gần biên giới Israel. Đất nước hoang tàn, Ukraine được phương Tây cam kết hỗ trợ 66 tỷ đô la để tái thiết. Những diễn biến đáng chú ý khác, Thủ tướng Trung Quốc công du đến Pháp củng cố quan hệ với các quốc gia châu Âu. Tình báo Hoa Kỳ cho biết vũ khí hạt nhân có thể trở thành phương tiện cưỡng chế của Triều Tiên. Tại sao? Úc bổ nhiệm giám đốc an ninh mạng, tăng cường năng lực bảo mật quốc gia. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế cập nhật tình hình chiến sự thiêu đốt ở Đông Âu cùng hàng loạt diễn biến đáng chú ý khác trên thế giới. Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin, hôm 22 tháng 6, Moscow tố Kiev dội tên lửa tấn công cây cầu đi bộ nối giữa bán đảo Crimea và lãnh thổ Ukraine. Mới đây, quan chức do Nga bổ nhiệm ở Kherson bình luận đó là nỗ lực cắt đứt một trong những tuyến tiếp tế chính cho quân đội Nga tác chiến ở miền nam Ukraine. Reuters cho biết ông Vladimir Sando, lãnh đạo chính quyền do Nga bổ nhiệm ở tỉnh Kherson, đã đăng tải video có cảnh ông hiện diện ở cầu đi bộ Tronha, nối Kherson và Crimea. Trong đó, mặt đường nhựa có một lỗ lớn, hình thành sau vụ nổ. Ông Shadow nói đây là một hành động vô nghĩa khác của chế độ Kiev, theo lệnh của Anh. Nó không giải quyết bất cứ điều gì trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Vị quan chức cũng cam kết sớm sửa chữa cây cầu và khôi phục giao thông. Ukraine không nhận trách nhiệm đứng sau vụ việc. Được biết, cầu Tronha là một trong số ít tuyến đường dẫn đến Crimea, với một dải đất hẹp nối với lãnh thổ Ukraine. Những tuyến đường thay thế khác khá xấu và là đường vòng nên mất hàng giờ để di chuyển. Hãng thông tấn RIA của Nga dẫn lời giới chức ngành vận tải trong chính quyền do Moscow bổ nhiệm cho biết mất khoảng vài tuần để sửa chữa cây cầu. Theo Reuters, sau khi được triển khai các vũ khí mới như tên lửa hành trình phóng từ trên không của Pháp và Anh, vài tuần trước Kiev đã có thể tấn công các tuyến hậu cần mà Nga cho là đã được đặt ở khoảng cách an toàn. Yuri Sobolevsky, quan chức Ukraine vùng Kherson bình luận, cuộc tấn công là một cú giáng vào hệ thống hậu cần quân sự Nga. Sẽ không có nơi nào Kherson khiến Moscow cảm thấy an toàn. Hãng RIA báo cáo các nhà điều tra Nga nói, Ukraine đã phóng 4 tên lửa vào cây cầu, trong đó có một tên lửa được cho là sản xuất ở Pháp. Còn nhớ năm ngoái, sau khi chỉ đích danh Kiev tấn công cây cầu Kerch ở bán đảo Crimea, Nga tạo cuồng phong tên lửa can quét khắp đất nước khiến Ukraine choáng váng. Còn lần này thì sao? Rõ ràng vụ tấn công tên lửa vào cầu Tronha nói trên đang làm dấy lên câu hỏi Moscow có trả đũa hay không và như thế nào. Euroasian Times hôm 23 tháng 6 đưa tin Văn phòng điều tra quân sự của Ủy ban điều tra thuộc lực lượng hỗn hợp Nga cho biết tên lửa được sử dụng trong cuộc tấn công có khả năng là tên lửa hành trình phóng từ trên không Storm Shadow của Anh, Pháp do công ty quốc phòng MBDA phát triển. Điều thú vị là cuộc tấn công diễn ra chỉ 2 ngày sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu dẫn tin tình báo cho biết Ukraine có thể tấn công Crimea khi nắm giữ tên lửa tầm xa của Mỹ, Anh. Ông chỉ ra pháo phản lực phóng loạt HIMARS và tên lửa Storm Shadow có thể là vũ khí khả thi được Ukraine sử dụng. Khi đó, vị Bộ trưởng cũng cảnh báo Nga sẽ tấn công các trung tâm đầu não của Ukraine để đáp trả. Như vậy, cảnh báo của ông Shoigu đã thành hiện thực. Câu hỏi đặt ra là Moscow trả đũa như thế nào? Euroasian Times khi đề cập đến những trung tâm đầu não của Ukraine thì vị Bộ trưởng lý giải mục tiêu nhắm đến có thể là căn cứ và địa điểm có nhân sự của cả phương Tây và Kiev. Đây là những nhóm phối hợp tiến hành các cuộc tấn công vào lãnh thổ Nga kiểm soát. Euroasian Times cho biết Nga từng tiến hành các cuộc tấn công vào các trung tâm quan trọng của Ukraine, nhất là nơi có đội ngũ NATO hiện diện một cách không chính thức với vai trò chỉ huy, kiểm soát và hỗ trợ kỹ thuật, liên lạc với các binh lính. Để tiến hành đòn đáp trả như ông Shoigu đưa ra, nhiều khả năng Nga sẽ tăng cường hoạt động tình báo để xác định và tấn công các mục tiêu quan trọng có nhân sự phương Tây.
đơn cử là quân nhân NATO ở Ukraine. Để gửi thông điệp chính trị, cần lưu ý rằng nếu quyết định trên được công khai, nó sẽ đẩy NATO đến gần hơn với cuộc xung đột. Tuy nhiên, giả sử phương Tây lên án và kêu gọi trừng phạt Nga do tiêu diệt quân nhân của họ, thì Moscow có thể lập luận rằng họ đang tấn công các mục tiêu quân sự hợp pháp và phương Tây không thể đổ lỗi cho Moscow nếu quân đội của họ có mặt ở đó. Điều đó chẳng khác nào phương Tây thừa nhận đang tiến hành cuộc chiến ủy nhiệm ở Ukraine như Moscow từng lập luận. Một giả thiết khác là Nga có thể trả đũa bằng cách phá hủy các căn cứ bao gồm kho chứa đạn dược của phương Tây hoặc căn cứ không quân nơi tiêm kích Ukraine cất cánh. Đáng chú ý, sau một thời gian phát động phản công, Nga cho rằng lực lượng Ukraine ở các mặt trận Đông Nam đang tạm hạn chế nỗ lực giành lại lãnh thổ từ Moscow để tập trung tái bố trí lực lượng sau các cuộc phản kích thất bại. Trang tin độc lập của Nga, The Moscow Times, dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu hôm 22 tháng 6 cho biết, sau khi tích cực tiến hành các hoạt động thù địch trong 16 ngày qua và hứng chịu tổn thất đáng kể, Ukraine đã giảm hoạt động và tái bố trí lực lượng. Cùng ngày, Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal cho biết cuộc phản công chống Nga sẽ mất thời gian, nhưng ông lạc quan nỗ lực này sẽ thành công. Chúng tôi sẽ tấn công một cách thông minh, nên sẽ mất thời gian cho nỗ lực đó. Ông Shmyhal nói bên lề hội nghị tái thiết Ukraine ở London. Vị Thủ tướng lưu ý thêm, tuy nhiên chúng tôi quyết tâm tiến về phía trước và hoàn toàn lạc quan về khả năng giải phóng tất cả các vùng đất mà Nga kiểm soát. Ông cho biết các hoạt động phản công sẽ kết hợp giữa tấn công và phòng thủ. Tuần trước, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhiều lần nói rằng cuộc phản công của Ukraine là một thất bại. Tuy nhiên, trong cuộc họp hôm 22 tháng 6 với Hội đồng An ninh Nga, ông chủ Điện Kremlin thừa nhận các lực lượng Kiev có tiềm lực tấn công. Tổng thống Nga yêu cầu giới chức tính đến khả năng tiềm lực tấn công của kẻ thù trước cạn và một loạt lực lượng dự bị của họ chưa được triển khai. Cũng trong cuộc họp nói trên, ông Shoigu nói rằng các lực lượng Ukraine đang chịu tổn thất nặng nề, nhưng bác bỏ số thương vong mà Nga thống kê. Vị Bộ trưởng cũng nhận định nguồn viện trợ quân sự của phương Tây cho Ukraine không ảnh hưởng nghiêm trọng đến kết quả chiến trường, mặc dù Điện Kremlin thường cảnh báo việc Mỹ và đồng minh liên tục cung cấp khí tài cho Kiev có thể kéo dài xung đột và làm leo thang căng thẳng. Hiện nay chúng tôi thấy rằng lực lượng vũ khí phương Tây đã và sẽ được chuyển giao cho Ukraine trong năm 2023 sẽ không ảnh hưởng đáng kể đến các hoạt động quân sự. Chúng tôi không nhận thấy mối đe dọa do Nga đang xây dựng nguồn lực dự phòng, ông Shoigu nói. Một quan chức cấp cao Ukraine nói rằng đòn đánh chính trong đợt phản công Nga chưa thực sự bắt đầu. Do đó còn quá sớm để đánh giá liệu chiến dịch có thành công hay không. Thông điệp trên được quan chức giấu tên đưa ra khi CNN đưa tin. Giới chức phương Tây tin rằng cuộc phản công của Ukraine đạt ít thành công hơn mong đợi và màn thể hiện của quân đội Kiev ở tất cả tiền tuyến đều không đạt kỳ vọng. Newsweek hôm 23 tháng 6 dẫn lời Trung tướng Mỹ đã về hưu Ben Hodge nói rằng những lo ngại về tiến độ chậm chạp của Ukraine cũng như báo cáo về thương vong cao trong giai đoạn đầu chiến dịch không tiệm cận thực tế, đó chỉ là chiến dịch thông tin sai lệch của Nga. Ông Hodge vốn là một cựu chỉ huy quân đội Mỹ trong các cuộc chiến tranh Afghanistan và Iraq đánh giá, tư lệnh quân đội Ukraine tướng Valery Zaluzhny ngay từ đầu rất kỷ luật trong việc bảo vệ thông tin, chưa thể biết được họ đang tính toán những gì, nên khi đọc báo cáo cho thấy cuộc phản công đã thất bại và rằng Kiev phải tạm dừng hoạt động, tôi cho rằng tất cả hoàn toàn vô nghĩa. Ukraine vừa qua tuyên bố thành công một phần và đạt được bước tiến ở phía Nam. Trong khi đó, giao tranh vẫn diễn ra khốc liệt ở chiến trường phía Đông. Kiev đang ra sức chiến đấu ngăn Moscow giành được tiến bộ ở khu vực này. Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine Hanna Malia cho biết trên Telegram, ở hướng Nam, Ukraine vẫn tiếp tục tiến hành các cuộc tấn công. Chúng tôi đang tiến về phía trước và đạt được thắng lợi một phần, trong khi đẩy lùi lực lượng Nga san bằng các khu vực tiền tuyến. Cập nhật tình hình chiến dịch tấn công ở hướng Melitopol và Berdyansk, hai thành phố ở phía đông nam vùng Zaporizhia, bà Malia nói, lực lượng phòng thủ Ukraine tiếp tục hoạt động tại đây và đạt tiến bộ tại một số khu vực, trong khi củng cố các vị trí của mình. Ở chiến trường miền Đông, nữ thứ trưởng cho biết, lực lượng Ukraine đang tiến hành phòng thủ kết hợp tấn công. Bà nói lực lượng phòng thủ tiếp tục ngăn chặn hiệu quả bước tiến của quân Nga ở các hướng Liman, Bakhmut, Avdiivka và Marinka. Kẻ địch không thể tiến một bước nào, giao tranh tiếp diễn ở mọi mặt trận. Cũng liên quan điểm nóng phía Nam Ukraine, Tổng thống Volodymyr Zelensky mới đây cảnh báo Nga chuẩn bị hành động khiêu khích ở nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Quan chức về vấn đề hạt nhân của Nga nói với TASS hôm 23 tháng 6 rằng Kiev đang dàn dựng để công chúng chuẩn bị tâm lý ứng phó khả năng xảy ra sự cố hạt nhân. Trên thực tế là hậu quả từ việc nước này dùng vũ lực giành lại cơ sở điện hạt nhân lớn nhất châu Âu, chứ không phải do Nga hành động cực đoan. Ông Rinat Kacha, cố vấn của Tổng Giám đốc Công ty Kỹ thuật Điện hạt nhân Rosatom
của Nga cho biết là điều hoang đường mà ông Zelensky nêu ra đã đưa chúng tôi đến kết luận đó là chiến dịch thông tin của Ukraine được tung ra để phòng hậu quả từ những đòn bạo lực mà họ dự định nhắm vào nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Theo dự đoán của tôi, khả năng xảy ra một vụ chuyển giao quyền kiểm soát đầy bạo lực tại cơ sở này đang gia tăng. Tuy nhiên, việc nhà máy bị tiếp quản không phải là điều chúng ta sợ. Điều đáng lo là khả năng hàng chục ngàn km vuông nhiễm phóng xạ. Ông Kacha cũng khẳng định cuộc phản công của Ukraine hoàn toàn thất bại và chính phủ Nga nên chuyển tin này đến tập thể phương Tây. Những người chủ thực sự của Kiev đang thúc giục họ duy trì chiến sự và những người Ukraine điên loạn đang cố giành lại quyền kiểm soát nhà máy Zaporizhia bằng vũ lực với lý do sai lầm là cứu thế giới khỏi thảm họa hạt nhân. Đó là lý do vì sao họ lan truyền tin giả và thổi phồng điều không tưởng, điên loạn. Kiev đã và sẽ tiếp tục dùng nhà máy để đạt được mục đích của mình mà không màng đến an ninh hạt nhân. Chơi trò liều lĩnh với cơ sở hạt nhân là không chấp nhận được. Tổng thống Zelensky trước đó cho biết ông đã cảnh báo Mỹ, Brazil, Ấn Độ, Trung Quốc, châu Âu và châu Phi về khả năng Nga hành động cực đoan tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia liên quan đến rò rỉ phóng xạ. Thông điệp được đưa ra chỉ vài giờ sau khi có thông báo lãnh đạo cơ quan nguyên tử quốc tế IAEA Rafael Grossi đến Nga vào ngày 22 tháng 6. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov chỉ trích ông Zelensky lại đưa ra một lời nói dối khác. Thượng nghị sĩ Mỹ Lindsey Graham mới đây cho biết các nhà lập pháp Hoa Kỳ đang đưa ra một nghị quyết, trong đó xem việc Nga sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine là một hành động tấn công vào Liên minh quân sự NATO. Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov lập tức phản pháo rằng suy đoán của Thượng nghị sĩ Mỹ là vô lý, góp phần leo thang căng thẳng. Thông tin được Sputnik đăng tải hôm 23 tháng 6. Cụ thể, ông Antonov nói suy đoán về việc Nga có thể sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật là vô lý. Những lời lẽ khiêu khích và thiển cận của nhà lập pháp Mỹ chỉ góp phần làm leo thang căng thẳng và có thể khiến tình hình nguy hiểm hơn. Theo vị đại sứ, nghị quyết mà nghị sĩ Graham đề xuất là một sáng kiến điên rồ khác. Ngoài ra, ông khẳng định việc Nga triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus được thực hiện trên cơ sở pháp lý. Chúng tôi không vi phạm nghĩa vụ quốc tế nào và chỉ làm chính xác những gì Mỹ tiến hành trong nhiều thập kỷ. Washington đã triển khai hạt nhân trên lãnh thổ các đồng minh, ông Antonov nói. Ở diễn biến khác đáng chú ý, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu nói với báo The Jerusalem Post rằng vũ khí phương Tây cấp cho Ukraine đã được phát hiện ở khu vực gần biên giới Israel. Khi được yêu cầu bình luận về lập trường của chính phủ Israel về tình hình Ukraine, ông Netanyahu nói rằng Israel đang ở trong một tình huống đặc biệt khác với Ba Lan, Đức, Pháp hoặc bất kỳ quốc gia phương Tây nào đang hỗ trợ Ukraine. Trước hết, chúng ta có biên giới quân sự gần với Nga. Các phi công của chúng ta đang bay ngay bên cạnh phi công Nga trên bầu trời Syria. Tôi nghĩ điều quan trọng là chúng ta phải duy trì quyền tự do hành động trước những nỗ lực của Iran nhằm thiết lập lực lượng quân sự ở biên giới phía Bắc Israel. Thứ hai, chúng tôi lo ngại rằng hệ thống khí tài mà Israel cấp cho Ukraine sẽ được dùng để chống lại chúng tôi do chúng có thể rơi vào tay Iran. Điều đó hoàn toàn có thể xảy ra vì vũ khí chống tăng của phương Tây đã được Israel phát hiện ở khu vực biên giới của mình. Đó là lý do chúng ta cần rất cẩn thận. Kể từ đầu năm 2022, Ukraine đã nhiều lần kiến nghị Israel cung cấp nhiều loại thiết bị vũ khí khác nhau, trong đó có hệ thống phòng không, nhưng Israel liên tục từ chối. Tel Aviv kiên định chỉ gửi viện trợ nhân đạo và vũ khí phi sát thương, cũng như hỗ trợ Ukraine triển khai hệ thống cảnh báo tên lửa phòng thủ dân sự tiên tiến. Thưa quý vị, xung đột nổ ra tàn khốc và kéo dài dai dẳng, đất nước xinh đẹp của Ukraine giờ hoang tàn và đổ nát. Các nước phương Tây mới đây cam kết viện trợ 60 tỷ euro, tương đương với 66 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine trong nhiều năm nhằm giúp nước này tái thiết sau cuộc chiến với Nga. Thông tin được Al Jazeera đăng tải hôm 23 tháng 6. Cam kết trên được đưa ra tại hội nghị phục hồi Ukraine kéo dài 2 ngày ở London, trong đó bao gồm khoản cam kết 50 tỷ euro từ EU, Anh cũng như là Mỹ. Ngoại trưởng Anh James Cleverly phát biểu: tại hội nghị này, chúng tôi có thể công bố khoản hỗ trợ tổng cộng 60 tỷ euro cho Ukraine. Được biết, gần 16 tháng kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt, nhà cửa, bệnh viện và hàng loạt cơ sở hạ tầng quan trọng của Ukraine đã hóa đống đổ nát. Kiev phải mất nhiều năm, thậm chí hàng thập kỷ để tái thiết. Ngân hàng Thế giới ước tính chi phí tái thiết ở mức hơn 400 tỷ đô la, con số sẽ tăng lên hàng ngày khi xung đột tiếp diễn. Các nhà ngoại giao và lãnh đạo nhiều nước tham gia hội nghị London cũng kêu gọi các công ty thuộc khu vực tư nhân đầu tư cho Kiev. Gần 500 công ty từ 42 quốc gia đã cam kết tham gia, ông Cleverly cho biết. Mỹ đã cam kết khoản viện trợ mới trị giá hơn 1,3 tỷ đô la.
bao gồm hơn 500 triệu đô la để khôi phục và cải thiện mạng lưới năng lượng của đất nước Đông Âu. Đức sẽ tổ chức hội nghị tái thiết Ukraine tiếp theo vào năm 2024. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, trong bối cảnh Trung Quốc đang tìm cách kiểm soát áp lực từ Mỹ, Thủ tướng Lý Cường vừa đến Pháp sau chuyến thăm nước Đức và có cuộc hội đàm cùng Tổng thống Macron. Hãng tin NHK ngày 23 tháng 6 dẫn lời Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường cho rằng cả Trung Quốc, Pháp và nhiều quốc gia châu Âu khác đều sở hữu thế mạnh riêng nên có thể tăng cường hợp tác. Cụ thể, năng lượng hạt nhân, hàng không và trí tuệ nhân tạo là những lĩnh vực mà các bên sẽ cùng có lợi. Bắc Kinh luôn sẵn sàng trao đổi quan điểm về các vấn đề quốc tế với mục tiêu thúc đẩy tiến trình xây dựng hòa bình và phát triển ổn định trên phạm vi toàn cầu, Thủ tướng Trung Quốc khẳng định. Về phía Pháp, Tổng thống Macron nhận định mối quan hệ với Trung Quốc rất quan trọng. Ông lưu ý hai quốc gia cần duy trì chủ nghĩa đa phương hiệu quả để hướng tới giải quyết các vấn đề toàn cầu. Được biết vào tháng 4, Tổng thống Pháp đã đến thăm Trung Quốc và gặp Chủ tịch Tập Cận Bình. Khi đề cập đến vấn đề đảo Đài Loan, ông Macron nhấn mạnh châu Âu nên độc lập về quan điểm với Trung Quốc và Hoa Kỳ, một phát biểu khiến ông vấp phải nhiều sự chỉ trích từ các quốc gia phương Tây. Liên quan tình hình Đông Á, một báo cáo từ Văn phòng Giám đốc Tình báo Hoa Kỳ, Triều Tiên có thể sử dụng các cuộc tấn công phi hạt nhân không gây chết người để đạt được các mục tiêu chính trị trong tương lai. Hãng thông tấn Yonhap ngày 22 tháng 6 trích báo cáo từ Văn phòng Giám đốc Tình báo Hoa Kỳ nhận định đến năm 2030, Triều Tiên rất có thể sẽ tiếp tục theo đuổi chiến lược cưỡng chế, bao gồm các cuộc tấn công phi hạt nhân gây chết người nhằm đe dọa các nước láng giềng, giành lấy sự nhượng bộ và củng cố uy tín quân sự của chế độ. Theo đó, lãnh đạo Kim Jong-un vẫn tự tin với quan điểm nếu năng lực hạt nhân ngày càng tăng, Bình Nhưỡng sẽ ngăn chặn được các hành động trả đũa và tránh được bất kỳ hậu họa nào. Giám đốc Tình báo Hoa Kỳ Sidney Sheller lưu ý Mỹ đã đánh giá 3 kịch bản khác nhau. Theo đó, Triều Tiên có thể quyết định sử dụng vũ khí hạt nhân để tấn công, cưỡng chế hoặc phòng thủ. Cụ thể, chiến lược tấn công có mục đích dùng vũ khí hạt nhân để chiếm giữ lãnh thổ và đạt được ưu thế chính trị ở bán đảo Triều Tiên. Tuy nhiên, chiến lược này ít có khả năng xảy ra hơn so với chiến lược cưỡng chế. Ông Sheller cho rằng động lực chính đối với chiến lược cưỡng chế của Triều Tiên là những lợi ích về chính trị, kinh tế và quân sự khi tình trạng căng thẳng vẫn có thể được kiểm soát. Đối với việc phòng thủ, Triều Tiên sẽ xem là một khiếm khuyết nên khả năng này khó xảy ra, ông Sheller cho biết thêm. Tại Úc, nước này vừa thông báo bổ nhiệm một chỉ huy lực lượng không quân cấp cao làm giám đốc an ninh mạng. Đây là người đứng đầu hệ thống an ninh mạng đầu tiên của nước này trong bối cảnh chính phủ Úc cần bảo vệ các dữ liệu quan trọng một cách hiệu quả và nâng cao năng lực bảo mật quốc gia khi các vụ xâm nhập qua mạng tăng đột biến trong thời gian gần đây. Reuters ngày 23 tháng 6 dẫn lời Thủ tướng Úc Anthony Albanese cho biết, thống chế không quân Darren Gordy, một cựu chiến binh 30 năm sẽ trở thành điều phối viên an ninh mạng quốc gia. Ông sẽ được hỗ trợ bởi một văn phòng quốc gia trong Bộ Nội vụ và bắt đầu nhiệm kỳ vào ngày 3 tháng 7. Chính phủ xem đây là một quyết định quan trọng cần thiết để đối phó với những thách thức mới nổi. Thủ tướng Albanese nói thêm, được biết việc bổ nhiệm thống chế không quân Darren Gordy là phản ứng từ chính phủ Úc sau vụ xâm nhập gần nhất nhắm vào công ty luật AWS Epsworth. Cụ thể, công ty AWS Epsworth xác định nhóm tin tặc Black Cat có liên quan vụ việc khi nhóm này được cho là đã công bố một số dữ liệu bị đánh cắp trên các trang web mua bán thông tin. Vào đầu tuần, 4 ngân hàng lớn nhất của Úc cho biết là hệ thống của họ không bị ảnh hưởng sau vụ tấn công của nhóm Black Cat. Theo Reuters, các vụ xâm nhập mạng tại Úc gia tăng từ cuối năm ngoái. Vào tháng 2, Úc đã phải cải cách các quy tắc an ninh và thành lập một cơ quan giám sát của chính phủ giúp ứng phó trước những cuộc tấn công của tin tặc. IDK, một dịch vụ hỗ trợ các nạn nhân bị đánh cắp danh tính, lưu ý rằng Úc là mục tiêu bị tấn công nhiều thứ năm bởi các nhóm trộm dữ liệu trên thế giới. Thưa quý vị, công dân Úc sẽ tham gia một cuộc trưng cầu dân ý liên quan đến quyền của các thổ dân vào cuối năm nay. Đây là cơ hội để xứ sở chuột túi thay đổi hình ảnh và trở thành một quốc gia ngoại lệ trên thế giới. Reuters đưa tin ngày 23 tháng 6. Theo Megan Davis, một luật sư đang vận động thay đổi hiến pháp cho biết một tuyên bố dành cho các thổ dân là rất ý nghĩa. Tuy nhiên, từ trước đến nay, chính phủ chưa xem trọng việc cải cách cơ cấu và trao quyền cho các thổ dân. Giờ đây, thế giới đang theo dõi tiến trình này. Theo kế hoạch, cuộc bỏ phiếu sẽ được tiến hành để xem người dân Úc có ủng hộ việc thay đổi hiến pháp để chấp nhận chương trình tiếng nói trước nghị viện hay không. Nếu chương trình này được chấp nhận, một ủy ban bản địa sẽ được thành lập để tư vấn cho Quốc hội về những vấn đề liên quan đến thổ dân và người dân đảo Torres Strait. Được biết, thổ dân chiếm khoảng 3,2% trong tổng dân số 26 triệu người của Úc. Tuy nhiên, họ bị gạt ra ngoài lề từ thời Anh cai trị và không được trao quyền biểu quyết đầy đủ cho đến những năm 1960. Đến nay, hầu hết các giải pháp kinh tế xã hội cũng không chú trọng đến những người này và thổ dân cũng không được đề cập đến trong hiến pháp. Trong thông báo ngày 19 tháng 6, Thượng viện Úc cho biết
đã thông qua một đạo luật để mở đường cho cuộc trưng cầu dân Ý vào cuối năm. Chuyển sang tin tức liên quan đến Washington và đồng minh Nam Á. Mỹ vừa công bố các thỏa thuận bán vũ khí cho Ấn Độ và chia sẻ với nước này các công nghệ quân sự nhạy cảm. Tuy nhiên, kế hoạch trên đang vấp phải thách thức đáng kể từ quy tắc xuất khẩu vũ khí của chính phủ Hoa Kỳ. Reuters ngày 23 tháng 6 cho hay, theo thông tin từ chính quyền Tổng thống Biden, các thỏa thuận sâu rộng về chất bán dẫn, những khoáng sản quan trọng và công nghệ quốc phòng sẽ mở ra một kỷ nguyên mới trong quan hệ Mỹ và Ấn Độ. Một thỏa thuận tiên phong đã cho phép General Electric xây dựng một cơ sở sản xuất động cơ phản lực ở Ấn Độ. Ngoài ra, chính quyền New Delhi cũng có kế hoạch mua máy bay không người lái MQ-9B Shield Guardian được trang bị vũ khí của General Atomics do Mỹ sản xuất. Mặc dù vậy, tiến trình này đang gặp phải cản trở từ các quy tắc nghiêm ngặt của Hoa Kỳ liên quan đến việc quản lý xuất khẩu công nghệ quốc phòng, bao gồm quy định về buôn bán vũ khí quốc tế ITAR. Theo Reuters, những yếu tố này đã khiến cho việc hợp tác quốc phòng trở nên khó khăn, ngay cả với các đồng minh lâu năm của Mỹ như là Anh và Australia khi ký thỏa thuận tàu ngầm hạt nhân AUKUS vào đầu năm. Ali Trautner, trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng phụ trách các vấn đề Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, nhấn mạnh sự cần thiết phải phá bỏ các rào cản đối với việc chia sẻ công nghệ với các đồng minh và đối tác, bao gồm cả Ấn Độ. Tại cuộc họp kín ngày 22 tháng 6, đảng viên Đảng Dân Chủ Mark Warner và Đảng Cộng hòa John Cornyn đã đưa ra luật hợp lý hóa việc bán vũ khí cho Ấn Độ, bao gồm việc giảm một nửa thời gian mà Quốc hội xem xét xuống còn 15 ngày. Tuy nhiên, một quan chức ở Quốc hội cảnh báo những nỗ lực tăng tốc chia sẻ công nghệ với Ấn Độ có thể phải đối mặt với một trận chiến khó khăn ở Quốc hội và Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ. Theo vị quan chức Mỹ, có những lo ngại khi chia sẻ công nghệ đối với Úc và càng có nhiều lo ngại hơn đối với Ấn Độ. Đối với Mỹ, Úc là một đồng minh, trong khi Ấn Độ có đặc quyền giống như đồng minh nhưng lại chưa kèm theo bất kỳ nghĩa vụ hoặc trách nhiệm nào liên quan. Đáng lưu ý, Ấn Độ muốn tiếp cận các công nghệ nhạy cảm mà nhiều đồng minh thân cận nhất của Mỹ không có. Khi chính quyền New Delhi duy trì quan hệ thân thiết với Moscow và từ chối lên án việc Nga tấn công Ukraine. Bill Greenwald, cựu quan chức cấp cao của Lầu Năm Góc về chính sách công nghiệp cho biết, việc phê duyệt thỏa thuận động cơ phản lực và máy bay không người lái quân sự cần được đơn giản hóa. Tuy nhiên, có vẻ như là General Electric vẫn đang trong quá trình xin phép xuất khẩu, nghĩa là vẫn cần sự chấp thuận của Bộ Ngoại giao. Bên cạnh đó, hợp đồng máy bay không người lái Sea Guardian cũng cần phải được xem xét và phê duyệt bởi Quốc hội. Do đó, một vấn đề phức tạp nữa có thể phát sinh. Về phía Ấn Độ, có thể xuất hiện trở ngại khác. Liệu quốc gia này có sẵn sàng chấp nhận những hạn chế đi kèm với những công nghệ do Mỹ cung cấp? Theo quy định buôn bán vũ khí quốc tế ITAR, sẽ có những giới hạn về tài sản trí tuệ liên quan đến công nghệ do Mỹ cung cấp. Với cơ chế này, có thể New Delhi sẽ sớm trở nên mệt mỏi với những áp đặt từ phía Hoa Kỳ, ông Greenwald cho biết thêm. Liên quan đến chuyến thăm của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đến Hoa Kỳ, hàng chục nhà hoạt động đã tụ tập gần Nhà Trắng để phản đối tình trạng vi phạm nhân quyền ở quốc gia Nam Á. Reuters ngày 23 tháng 6 cho hay, từ khi Thủ tướng Narendra Modi nhậm chức vào năm 2014, Ấn Độ đã trượt từ vị trí 140 trong chỉ số tự do báo chí thế giới xuống vị trí 161 trong năm nay. Đồng thời, Ấn Độ cũng là quốc gia có số lần ngừng hoạt động Internet cao nhất trên thế giới trong 5 năm liên tiếp. Văn phòng Nhân quyền Liên Hợp Quốc cũng mô tả luật công dân năm 2019 của Ấn Độ có nội dung phân biệt đối xử cơ bản vì đã loại trừ người di cư Hồi giáo. Ngoài ra, các nhà phê bình chỉ ra luật chống cải đạo đã thách thức quyền tự do tín ngưỡng được bảo vệ theo hiến pháp của Ấn Độ. Bên cạnh đó, Ấn Độ đã phá rỡ những tài sản thuộc sở hữu của người Hồi giáo với danh nghĩa cưỡng chế các công trình xây dựng bất hợp pháp. Chính quyền Thủ tướng Modi cũng ban hành lệnh cấm đeo khăn trùm đầu trong các lớp học ở Karnataka. Được biết, Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định sẽ thảo luận vấn đề nhân quyền với Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi trong cuộc hội đàm ngày 22 tháng 6, sau khi các nhà hoạt động và các nhà lập pháp cấp tiến trong Đảng Dân Chủ thúc giục đề cập đến vấn đề này một cách công khai. Tiếp tục là tin tức liên quan đến nỗ lực bảo vệ khí hậu. Thưa quý vị, nhân dịp diễn ra hội nghị thượng đỉnh tại Paris, tổ chức phi lợi nhuận Global Citizen đã thực hiện một buổi hòa nhạc miễn phí có tên gọi Khơi nguồn sức sống hành tinh tại công viên Champ de Mars. Các nhà lãnh đạo thế giới đã xuất hiện tại buổi hòa nhạc với những thông điệp ý nghĩa. Reuters ngày 23 tháng 6 đưa tin tại buổi hòa nhạc, các nhà lãnh đạo của Barbados và Brazil đã bước lên sân khấu để kêu gọi thế giới ứng phó với biến đổi khí hậu và xóa bỏ tình trạng bất bình đẳng xã hội. Được biết, trước đó một ngày, các nhà lãnh đạo trên thế giới đã tụ họp về thành phố Paris để tham dự một chương trình nghị sự tài chính toàn cầu với mục tiêu tăng cường tài trợ cho các nước có thu nhập thấp, cải cách hệ thống tài sản sau chiến tranh và giải phóng nguồn tài chính đối với các biến đổi khí hậu.
Theo đó, các quốc gia cần đồng thuận về cách thúc đẩy một số sáng kiến đang gặp khó khăn trong các tổ chức như là G20, COP, IMF, Ngân hàng Thế giới và Liên Hợp Quốc. Sau cuộc họp, Giám đốc Ngân hàng Thế giới đã công bố một loạt các biện pháp hỗ trợ các quốc gia gặp thảm họa, bao gồm việc tạm dừng trả nợ nếu các quốc gia bị thiên tai. Người hùng vì khí hậu, trẻ tuổi người Thụy Điển Greta Thunberg hôm 22 tháng 6 nói các nhà hoạt động đang bị đàn áp một cách có hệ thống ở Pháp. Thông điệp trên được cô đưa ra khi các nhà lãnh đạo thế giới nhóm họp tại một hội nghị thượng đỉnh tài chính toàn cầu ở Paris. Theo Reuters, nhà hoạt động vì môi trường 20 tuổi Greta Thunberg nói, chúng tôi cực kỳ lo lắng khi các nhà hoạt động trên toàn thế giới ngày càng bị đàn áp chỉ vì họ đấu tranh cho sự tồn tại và tương lai của chúng ta. Ví dụ tại Pháp, tình trạng này đã xảy ra vài ngày trước. Họ đang phải trả giá vì bảo vệ cuộc sống và quyền được biểu tình. Trước đó vào ngày 21 tháng 6, chính phủ Pháp đã buộc nhóm hoạt động vì môi trường Le Soulèvement de la Terre vì cáo buộc kích động biểu tình có vũ trang hoặc hành động bạo lực. Động thái trên lập tức vấp phải chỉ trích từ phe cánh tả và các tổ chức phi chính phủ. Bộ Nội vụ Pháp chưa phản hồi yêu cầu bình luận của Reuters. Tại Malaysia, Reuters đưa tin hôm 23 tháng 6, giới chức nước này tuyên bố là sẽ có hành động pháp lý chống lại công ty mẹ của Facebook là Meta vì không gỡ bỏ các nội dung không mong muốn khỏi nền tảng mạng xã hội này. Ủy ban Truyền thông và Đa phương tiện Malaysia trong một tuyên bố cho biết, Facebook gần đây ghi nhận lượng đáng kể nội dung không phù hợp liên quan đến chủng tộc, tôn giáo, hoàng gia, phỉ báng, giả mạo, cá cược online và quảng cáo lừa đảo. Kuala Lumpur nói rằng Meta đã không hành động đủ mạnh mẽ, dù Malaysia liên tục yêu cầu gỡ nội dung không lành mạnh. Do đó, quốc gia này nhấn mạnh các hành động pháp lý cần thiết để thúc đẩy trách nhiệm an ninh mạng và tăng cường bảo vệ người dùng. Meta hiện chưa phản hồi yêu cầu bình luận của Reuters. Ủy ban Malaysia cũng chưa bình luận yêu cầu của Reuters rằng hành động pháp lý dự kiến là gì. Các công ty lớn về truyền thông xã hội như Meta, YouTube của Google hay là TikTok gần đây bị giám sát chặt chẽ nội dung đăng tải trên nền tảng của mình. Một số chính phủ Đông Nam Á cũng yêu cầu các nền tảng trên gỡ bỏ nội dung không phù hợp. Đơn cử ở Indonesia, Facebook vào năm 2019 đã phải gỡ hàng trăm tài khoản trong nước và các hội nhóm có liên quan đến tin tức giả mạo. Tại Hy Lạp, hàng ngàn người ủng hộ đảng chính trị cánh tả Syriza đứng chật kín quảng trường chính Sintama vào hôm 22 tháng 6 tham gia cuộc vận động của lãnh đạo cánh tả Alexis Tsipras trước thềm bầu cử toàn quốc vào ngày 25 tháng 6 tới. Những người ủng hộ vẫy cờ đảng Syriza và reo hò khi ông Tsipras bước lên bục phát biểu. Dù vậy, Reuters ghi nhận nhiều người vẫn lo lắng về kết quả của cuộc bầu cử vào Chủ nhật này. Ông Tsipras đã bước vào vòng tranh cử thứ hai cùng Thủ tướng đương nhiệm và lãnh đạo Đảng Dân Chủ mới bảo thủ Kyriakos Mitsotakis. Ông Mitsotakis thuộc Đảng Bảo thủ được cho là có thể giành chiến thắng trong cuộc bầu cử vào ngày 25 tháng 6 sau một cuộc bỏ phiếu bất phân thắng bại vào 4 ngày trước đó. Lãnh đạo Syriza Tsipras cảnh báo sự thống trị của Đảng Dân Chủ mới tại Quốc hội sẽ tạo ra một chế độ không kiểm soát. Ông Tsipras đang chạy chiến dịch tranh cử cam kết giảm tình trạng lương thấp và giá cả tăng cao, trong khi bảo vệ điều kiện lao động và quyền lợi của người lao động. Ông cũng chỉ trích chính phủ tiền nhiệm hành động chưa đủ để giải quyết các vấn đề trên. Thưa quý vị, cuộc xung đột ở Sudan đang khiến nhiều gia đình ly tán do vấp phải những quy định về thị thực. Đơn cử là câu chuyện của ông Al-Shafi Mahdi. Chia sẻ với Reuters, ông cho biết là gia đình 5 người của ông đang bị chia cắt. Ông cùng 2 con lớn phải tách khỏi vợ và 3 con nhỏ khi chạy đến biên giới giữa Sudan với Ai Cập từ ngày 1 tháng 6. Họ không biết khi nào mới gặp lại người thân của mình. Theo Reuters, giống như nhiều gia đình khác chạy trốn cuộc xung đột ở thủ đô Khartoum, Mahdi, một nhạc trưởng và là giáo viên dạy nhạc nổi tiếng đã rời bỏ nhà cửa. Ông không có visa để được vào Ai Cập. Trong khi đó, các con trai lớn của ông năm nay 19 và 17 tuổi cũng cần làm mới hộ chiếu. Điều lúc này trở nên bất khả thi do cuộc xung đột giữa hai phe phái quân sự ở Sudan. Ông Mahdi và 2 con trai lớn đã quay trở lại Port Sudan ở Biển Đỏ, trong khi các thành viên còn lại của gia đình đi về phía Bắc, tiến đến Cairo của Ai Cập. Trước đó, ông Mahdi và gia đình quyết định rời khỏi Bahri, một phần của thủ đô Sudan, sau khi nghe thấy âm thanh từ các cuộc không kích. Ông nói, tôi rất gần gũi với lũ trẻ. Ban đầu chúng không chấp nhận rời đi, nhưng tôi đã nói với chúng rằng tôi sẽ gặp chúng ở Ai Cập trong 2 đến 3 ngày nữa. Nhưng kỳ thực tôi biết rằng đó là điều không dễ dàng, sẽ mất nhiều thời gian. Hơn 2,5 triệu người đã rời bỏ nhà cửa do xung đột giữa quân đội và lực lượng bán vũ trang của Sudan sau khi giao tranh bùng nổ vào ngày 15 tháng 6. Ước tính khoảng 600.000 người đã tìm đến các nước láng giềng để nương náu, hơn 250.000 người đã tìm đến Ai Cập.
Kể từ ngày 10 tháng 6, Ai Cập yêu cầu tất cả người Sudan đều cần có thị thực mới được vào nước này. Trước đó chỉ có đàn ông trong khoảng 16 đến 50 tuổi mới cần trình visa. Điều đó có nghĩa nhiều phụ nữ và trẻ em cũng như người già có thể vượt qua biên giới, trong khi đàn ông sẽ ở lại phía bắc thành phố Wadi Halfa của Sudan và chờ đợi hàng ngày hoặc hàng tuần để xin visa tại lãnh sự quán Ai Cập. Shihir Shidi Ali, vợ của ông Mandi nói rằng, bà đã vượt biên vào Ai Cập với 3 con nhỏ sau một hành trình dài và khó khăn. Ai Cập là đất nước duy nhất mở cửa đón họ. Bây giờ, điều họ có thể làm là chờ cho đến khi gia đình đoàn tụ. Chúng tôi gọi điện cho chồng và những người con lớn mỗi ngày, nhưng phải thừa nhận rằng mọi thứ không hề dễ dàng, bà nói. Trong khi đó, thì nhiều người di cư cũng chật vật trong nỗ lực tìm cuộc sống mới ở xứ xa. Reuters dẫn lời cơ quan ứng phó khẩn cấp cho biết tổng cộng có 227 người di cư đã được cứu vào hôm 22 tháng 6. Theo Reuters, mùa hè là cao điểm với đông đảo người di cư vượt biển tìm đến châu Âu. Đảo Canary thuộc Tây Ban Nha nằm ở bờ biển Tây Phi đã trở thành điểm đến chính cho những người di cư tìm đến Tây Ban Nha, trong đó có nhiều người tìm đường băng qua biển Địa Trung Hải. Giới chức Tây Ban Nha hôm 21 tháng 6 cho biết có một xuồng nhỏ chở người di cư bị chìm. Một tàu tuần tra Maroc trước đó giải cứu được 24 người. Tuy nhiên, các tổ chức về vấn đề người di cư xác định có đến 59 người trên thuyền. Điều đó có nghĩa là ít nhất 30 người vẫn đang mất tích. Họ cũng chỉ trích Tây Ban Nha và Maroc vì không can thiệp sớm. Mặt khác, giới chức đảo Canary hôm 22 tháng 6 cho biết dịch vụ ứng phó khẩn cấp đã hỗ trợ 114 người di cư lênh đênh trên 2 con thuyền lên bờ. Tổng cộng có 53 người đã được đưa đến Lanzarote, trong khi có 61 người di cư được đưa đến bệnh viện. Vào sáng ngày 22 tháng 6, lực lượng bảo vệ bờ biển Tây Ban Nha phát hiện một chiếc thuyền chở người di cư thứ 3 và đưa 54 người trên thuyền đến Lanzarote. Họ đều trong tình trạng sức khỏe tốt. Đến cuối ngày, một thuyền giải cứu được 59 người di cư khác đã đến Aguineguin. Theo Reuters, nhiều người di cư từ khu vực châu Phi cận Sahara tìm đường đến đảo Canary, vượt qua tuyến đường biển nguy hiểm nhất thế giới. Theo dữ liệu từ Tổ chức Di cư Quốc tế của Liên Hợp Quốc, ít nhất 559 người đã thiệt mạng vào năm 2022 khi nỗ lực tìm đến quần đảo của Tây Ban Nha. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.